Hiệp Râu. Và hôm nay mình đang trên đường đi thăm một cái ở Gò Công, đó là Lăng Hoàng Gia. Lăng Hoàng Gia này hình như là của thời triều Nguyễn phải, của bà Thái Hậu gì đó. Chút xíu đi tới đó là mình sẽ nói rõ hơn, chứ giờ mình cũng chưa có nghiên cứu về cái này nhiều. Nhưng mà ở dưới đây thì có cái Lăng Hoàng Gia này, mình sẽ đi tới đó và review cho các bạn xem. Các bạn nhớ theo dõi kênh của mình và nhấn cho mình một like và nhấn đăng ký kênh nha. Cảm ơn các bạn. Bây giờ
thờ và Phú Lăng Mộ được xây dựng 1826. Đây là nhà thờ của ông Phạm Đăng Hưng, ngoại vua Tự Đức, cũng là thân sinh và hoàng thái hậu Từ Vũ. Đền thờ được xây dựng kiến trúc ba gian hai trái, gian chính giữa thờ ông Phạm Đăng Hưng. Bàn thờ trước là bài vị, bàn thờ sau là ba chức sắc được ban tặng. Đây là danh đại Phật chỉ để bộ Thượng Thư Đức Quốc Tông. Gian bên tả đây là Phước An Hầu Phạm Đăng Long, cha ông. Đây là Mỹ Thánh Tử Phạm Đăng Tiên, là ông cố ông. Bên hữu Bình Thanh Bá Phạm Đăng Vinh, ông nội ông. Và bìa hết là Kim Sự Phủ Phạm Đăng Pha, là ông Sơn của ông. Đây là ý nối lên 5 đời 5 thế hệ của dòng họ Phạm Đăng, một đại công thần lớn ở đất Gò Tông dưới đời của Triều Nguyễn. Và 5 tấm liễn được treo. Đây là Công Hầu Bá Tử Nam, thể hiện ngũ tước của các ông. 3 tấm liễn phía trước gian chính giữa chính là Phạm Vũ Từ, có nghĩa là triều đường của dòng họ Phạm. Đức Lưu Phương, một cái đền thờ có tiếng được thơm tho. Quan Thái Trạch là ân huệ cho dòng họ. Và trước cổng đền thờ có những cái tấm hoành phi lớn, đó là Chấn Gia Tháp, một cái đền thờ và cái khu lăng mộ chấn động từ phương xa, ai cũng biết đến. Và ở trong đền thờ tôi Dạ. đó. Đây là bia của ông Phạm Đăng Hưng. Dạ. Tại sao có hình thánh giá và có chữ Pháp? Dạ. Thật ra thì bia năm 1858 do ông Phan Thanh Giảng và ông Trương Quốc Dung dựng viết từ Huế Quế để đưa vào năm. Dạ. Nhưng mà khi đến cửa ô cấp Vũng Tàu thì Pháp cướp lấy. Khi đó thì nghĩa quân Trương Định đã giết đệ quý Bạc Bê của Pháp, vì y ta là chỉ quân thực chiến. Y ta đã si mê cái nàng hai Bến Nghé. Cô hai không chịu, nghĩa quân Trương Định mới biết được chuyện đó. Thật ra đã thuyết phục cô hai dùng mỹ nhân kế và đã dụ quan ba của Pháp ra khỏi đồn Chiếu Bạc vào buổi tối năm 1860. Đây cũng là chiến công đầu tiên của Trương Định. Trùng dịp bia chở vào, bạn bè của đại úy Bạc Bê mới cướp ngay tấm bia, lấy tấm bia mới đục thành mộ bia, mới để nơi an nghỉ của đại úy Bạc Bê. Mới đặt ngay tấm bia này cho Bạc Bê ở đất Thánh Tây, quận 3, Mạc Đỉnh Chi, thành phố Hồ Chí Minh. Vậy là cái bia này là bia của cái đại quý người Pháp. Bia của ông Phạm Đăng Hưng chở vào. Mà như nãy giờ chú nói là đến cửa ô cấp Vũng Tàu đó. Dạ. Thì cũng như là bạn bè của đại úy Bạc Bê cướp ngay tấm bia, mới lấy tấm bia mới đục thành mộ bia, mới để nơi an nghỉ của đại úy Bạc Bê, ghi tên. Mới đặt ngay cái tấm bia này bên mộ của Bạc Bê ở đất Thánh Tây, quận 3, Mạc Đỉnh Chi, thành phố Hồ Chí Minh. Thì thời gian trôi qua, người đời đã quên lãng, bia mới nằm trống rỗng bên mộ Bạc Bê. Đến năm 1983 mà giải tán đất Thánh để làm công viên Lê Văn Tám, thì mới lội tấm bia ra, những chữ Hán bên trong. Người ta mới biết vua Tự Đức làm cho ông ngoại do ông Giảng và ông Dung điều kiện, mới đưa về kho bảo tàng cách mạng ở Sài Gòn. Đến năm 1983 mà giải tán, đến năm 1998 thì tấm bia mới được đưa về đây. Và 7 năm sau mới xếp vào cấp quốc gia. Cho nên dọn dàng lấy một số tròn là 140 năm. 140 năm. Thế về mộ Bạc Bê, cuối cùng là về bên chùa cũ là mộ của Đức Ông. Hồi xưa khi vua ban hành với một tấm lòng, nguyên cái tảng đá khối trắng người ta cắt lên, chứ không là làm biết sắt đá mà biết số khí. Đây là khi đi bằng thuyền mà đi bằng buồm, cả một vấn đề của bây giờ nữa nè. Thành ra cái tấm bia này nó có cái nguồn gốc. Di tích như vậy. Còn mộ này là mộ của ông Phạm Đăng Hưng. Còn sau khi mà làm tấm bia đó thì tấm bia thứ hai là đời Thành Thái. Đời là vua Thành Thái năm 1898 dựng được, cũng do ông Giảng và ông Dung điều khiển. Ý cũng nói lên là 5 đời danh giá tốt đẹp của dòng họ Phạm. Cái tấm bia này có sau mà về trước.
có tấm bia kia Dạ. trước mà về sau. Đây là để mà Dạ. nói sơ được. Còn cái 4 cái tấm liễn xanh ở trong đền thờ đó, Dạ. cũng bước vô đền thờ con dùm sơ 4 tấm liễn xanh đó, đó là Dạ. dịch ra chức tước công trạng của ông là ngay tấm bia này. Dạ. Đó là chức tước 1825. Còn vua Từ Đức phong cho ngoại đức quốc công là 1849. Dạ. Đó, 4 cái tấm mà xanh ở trong đền thờ là có gì? Ủa, vậy trong đây mộ của Hoàng hậu Từ Vũ là có đây không chú? Bà Từ Vũ sinh ở đây 14 tuổi, tiến cung Lê Quế. Dạ. Là mất rồi với cung Quế. Còn ở đây cứ nói về cái ngôi mộ. Đây là ngôi mộ của ông Phạm Năng Linh. Đức ông đã tọa lạc trên Gò Rùa. Dạ. Gò Rùa là cái vùng đất cao, đất nổi, chứ không phải đắp đất cao để xây mộ cho ông. Mộ xây không kiểu là ngũ phanh, có nghĩa là trâu nằm hay là mã phục, ngựa quỳ, hai kiểu đó dành cho dân thần võ tướng. Mộ xây kiểu hình chóp trụ, tiếng phổ thông gọi là hình bát giác. Hai hàng mộ đắp 3 dành. 3 dành này là thể hiện tam tài, thiên thời, địa lợi, nhân hòa. Ý Đức ông nói lên con người sống có tâm, phải có trời có đất, cái sự tồn tại nó mới có. 8 tác tượng vẽ bức tre mang dáng rất Âu Châu. Nhưng mà cái người Đức Âu về họ nhận ra cái phong kiểu của Tây Á là Trung Quốc, nhưng mà hai thời kỳ chúng ta thì đã bị thay mờ. Và đây cặp cá chép đang trong tư thế dược vũ môn để quá rộng, và trên đầu là cái tấm hoành huy lớn. 4 ông rồng đang ngự trị, mắt cho sáng. Bên dưới diễn ngũ linh không sai. Công hầu bá tử nam quý nói lên 5 ông truyền lãnh ẩn hiện ra đời mang cái điềm lành đến cho nhân dân. Và ý nói lên 5 lời đánh giá tốt đẹp của dòng họ Phạm. Ở đây thì đứng trên mộ ông mình nhìn chung xuống, ở đây cái phong nghi chôn cất là tường xây cung trưởng, tam công tứ trụ. Tứ trụ phía trước đây là thiên thọ, thái sư, thái phó, thái bảo. Tất nhiên cái diện tích ở đây thuộc hàng quân dương chứ không còn ở hàng thần tử nữa. Vì ông là bố vợ của vua Thiệu Trị, cha hoàng thái hậu Từ Vũ cũng là ngoại vua Từ Đức. Cho nên cái phong nghi chôn cất ông thuộc là hàng quân dương. Bởi vì đã hay là ấp Lâm Hoàng gia thì nơi đây có mộ Đức Quốc Công. Ở đây khi xưa thì Tam Mẫu, mà hai thời kỳ chiến tranh dân ở cái thị dân chiếm lấy. 6 tổ mộ và 8 tổ mộ quan trọng trong gia phả cũng phải nằm ngoài. Khi đó thì có trong gia phả gia đình của người ta về, thì người ta đến đó tìm cái đường rộng ta đến thắp nhang. Còn riêng cái khuôn viên mình nhất cũ là một mộ. Tức là xung quanh đây là có còn những mộ của cũng như là đất đây hồi xưa hàng trăm mẫu rải, nhiều khi là qua những cái phường khác luôn. Tại hồi đó quân Trương Định dần đóng ở đây. Chính cái ông Quỳnh Công Tấn mà phản bội Trương Định đã bể đồ gối tại dòng Xuân Quy này. Tại vì chính bà Trần Thị Sanh là vợ gác nghĩa của Trương Định, là bà con cô cậu ruột với bà Từ Vũ. Sau hiệp định năm 1862, pháp ký hiệp định là không được xâm phạm dòng Xuân Quy này. Từ chỗ đó là bà Trần Thị Sanh xin ý kiến với đức vua là bà Từ Vũ lấy lương thực để dàn quân chống lại quân Pháp. Thành ra lúc đó quân Trương Định vẫn có mặt ở đây, rải hết gò công ở dòng Xuân Quy. Ngay quân Công Tấn phản bội Trương Định đã bể đầu gối tại dòng Xuân Quy. Bể đầu gối là Bí thư lúc đó là chưa có cũng như là chưa có phản Trương Định. Sau đó là về Gia Thịnh. đấm lá tối trời Chỗ đó là ông được đi bước phó tướng. Không, cho nên là ông đã là bắn phát đạn. Trương Định đã bị thương, nhưng mà ông đã là rút gục quy sinh. Cho nên là Pháp thật ra chỉ kéo về sát ông về ở chợ thị xã đó 3 ngày, nhưng mà để phơi thay, nhưng mà cái linh cảm, cái hồn linh của vị tướng rồi không có buông. Cho nên là bà Trần Thị Sanh mới đứng ra xin là mua cái xác để mà
chôn cất trưng định. Dạ. Sau đó thì chôn cất xong rồi bà cũng hình như là bà cũng vô chùa và để cái nhà đó lại cho con rể. Sau này cũng gọi là cấp quốc gia. Đó là cái nhà gốc Phù Hải. Gốc Phù Hải. Dạ. Ha. Thì chú nói đây mà cũng lem qua bên kia. Dạ. Là cái nhiệm vụ chú ở đây chưa rành. Dạ. Nhưng mà tại vì thấy con vui vẻ. Dạ. Dạ. Thành Dạ. ra là trên cái tư liệu là cái nào ngắn gọn là chú theo được với con. Dạ. Ha. Thì cũng con về chú không phải là cái người chỉ người giữ từ thôi. Dạ. Ấy thôi. Dạ. Ha. Còn ở đây là cái thích giữa nhau chú cháu mình. Dạ. Không? Dạ. Lên thì cái nào được thì con coi vậy thôi. Dạ. Còn cái nào không được thì con xóa chú. Dạ. Dạ rồi, con cảm ơn chú. Chú là cái tình thật. Dạ. Dạ. Phải không? Dạ. Nhưng mà cái đó là